Mới vô chiếc taxi 208 siêu đẹp. Rồi dàn áo luôn, quá khớp, đẹp lắm luôn. Trời ơi, đã thắng trời ơi, nó mới chịu không nổi luôn. Đồng hồ nó chạy 5.500 mấy chục cây, còn trắng tưng nút niết. Bình cổ nó bị chày chỗ này uống ghê xíu này. Không chưa rửa quá đẹp, thảm thẳng tưng, thảm như mới vậy. Còn nước sơn chịu không nổi luôn, đẹp tuyệt vời luôn. Cái bên hông nước sơn trời ơi nó đẹp, cái máy này chưa rửa, chút chờ con nó rửa về thay cái vỏ mới cho nó an toàn, vỏ nó răng nứt hết rồi. Rồi cái yên đẹp không, yên quá đẹp luôn, đẹp ghê luôn. Để nó sắp sắp nắp xăng cho cái bình xăng con, một sáng rực luôn. Đây giúp cho nó rửa cho nó đẹp, đẹp quá luôn. Cái bộ gì nữa đây, cái bên trước không ít gì đẹp không gì hết. Xe nó cũng 207 tới giờ mấy năm có máy đánh vậy là xuất sắc, còn gì để mà chơi bàn cãi nữa.